Tập 24.走. Anh thấy phòng quản lý kia không? Tôi định vào đó một lúc. Anh để ý tình hình xung quanh giúp tôi. Nếu có người tiếp cận thì nghĩ cách báo cho tôi. Tôi biết rồi, anh phải cẩn thận. Asano anh đến rồi. Thế nào? Đồ trong 15 xe da này không vấn đề gì chứ không vấn đề. Mấy hôm nay mọi chuyện vẫn bình thường chứ? Có gì lạ không? Anh xem cũng chỉ có mấy người thế này thôi. Đều đang bận rộn, cũng chẳng có gì đặc biệt. Hay là tôi đưa anh đi xem nhé. Nếu mọi chuyện thuận lợi thì cho đi sớm được không? Cho đi sớm sao? Có làm được không được? Để chuyến này được an toàn, tôi đã nói trước với bên tàu hỏa rồi. Tất cả các chuyến đi trong 2 tuần này đều sẽ nhường đường cho chuyến của chúng ta. Nếu có gì thay đổi, chỉ cần thay đổi trước là không sao nữa rồi. Phim được thuyết minh bởi Irama OCV Việt Nam. Các bạn xem phim vui vẻ. Chiều mai tôi sẽ quay lại Vân Vân đi, xin mời. Trong kho thế nào, có phát hiện được gì không? Đã xác định chuyến tàu này mã 3123. Ngày mai sẽ xuất phát từ Thượng Hải qua Hợp Bì, rồi đến Vũ Hán cùng tới Nhạc Dương. Trong tin tình báo Vũ Biên Hàng phân tích có chuyến tàu này, nhưng không biết thời gian xuất phát. Anh bảo với chủ biên hàng, ngày mai họ sẽ xuất phát, có khả năng sẽ đi sớm. Kế hoạch vận chuyển của chuyến tàu này vô cùng quan trọng. Nếu cần, phòng quản lý tổng sẽ báo cho các trạm mở đường cho họ. Mạng lưới đường sắt của toàn bộ khu vực Hoa Đông đều sẽ nhường đường cho kế hoạch này. Vậy thì tốt. Ý của chủ biên hàng là muốn dịch chuyển chuyến tàu này. Nếu bọn chúng có thể mở đường, có thể điều động chuyến tàu này bất cứ lúc nào, thì vừa hay chúng ta có thể lợi dụng điều này. Còn nữa, chúng ta có tay lái tàu hỏa của riêng mình. Nếu phối hợp tốt, hoàn toàn có thể làm được. Vậy canh khẩn trương bàn về kế hoạch này đi. Đã kiểm tra nhà kho rồi, không có vấn đề gì cả. Các bảo hiểm của Đường Tông Niên ở ngân hàng Hoa Hưng đã được hủy trước khi hắn chuẩn bị bỏ trốn. Lúc đó, chắc hắn chưa kịp chuyển đi đâu. Tin tình báo vốn để ở ngân hàng Hoa Hưng, cho nên giấu trong máy điện thoại. Với vậy thì chìa khóa két bảo hiểm trong tay lão Từ nhất định là của ngân hàng khác. Như thế này tôi thấy cậu cứ tập trung vào mấy ngân hàng nước ngoài ở tu giới đi. Xem chìa khóa két bảo hiểm đó rốt cuộc là của ngân hàng nào.
Nhanh chóng cho tôi thông tin đi dân. Tình hình hiện tại thực ra rất có lợi cho chúng ta. Mọi người nhìn đi Hợp Phì là một điểm quan trọng. Chuyến tàu sẽ đi thẳng về hướng Tây đến Vũ Hán. Nhạc Dương đi về phía Bắc thì đến Hoàng Hoa Đường. Hoàng Hoa Đường là căn cứ địa của chúng ta. Sau khi chúng đến đó thì có thể cho người của chúng ta khẩn trương dỡ hàng. Chủ biên tàu đi từ Hợp Phì nếu đột ngột đổi lộ trình, nhất định sẽ bị phía quản lý phát hiện. Chúng ta chỉ cần tranh thủ lúc tàu sắp đến Hợp Phì, lợi dụng việc điều động đổi lộ trình trước là được. Chỉ cần qua Hợp Phì, phía quản lý ở Vũ Hán có phát hiện ra vấn đề thì cũng không kịp nữa. Khi đó chuyến tàu đã rời khỏi đoạn rẽ. Đúng vậy, theo tin tức Diệp Cẩm Đường nắm được thì tất cả mảng lưới đường sắt ở khu vực Hoa Đông đều sẽ nhường đường cho chuyến tàu này. Cho nên việc thay đổi lộ trình ở Hợp Phì, chỉ cần họ nhận được lệnh là sẽ chấp hành ngay. Vậy được rồi. Trên tàu nhất định sẽ có người Nhật hộ tống, nhưng bọn họ ở bên trong tàu sẽ không phát hiện ra tàu đổi lộ trình. Lão Trần, anh lập tức báo cho đội của chúng ta ở Hoàng Hoa Đường. Tàu đến Hoàng Hoa Đường một cái, khống chế tất cả các khoang tàu. Tôi vẫn đang lo lắng vấn đề điều động. Chúng ta phải cho người vào phòng quản lý, cắt hết liên lạc giữa các phòng quản lý với nhau. Thế này đi, chuyện này do tôi làm chủ biên, bởi vì tôi tương đối quen thuộc với phương diện này. Lần hành động này vô cùng nguy hiểm, để tôi với Cẩm Đường thì hơn. Tôi sẽ bảo đồng chí của chúng ta ở cục đường sắt Thượng Hải tới, nói rõ tình hình cụ thể cho người đó. Vậy thì tốt Lão Trần. Anh lập tức báo cho Diệp Cẩm Đường, bảo cậu ấy chuẩn bị sẵn sàng. Chỉ cần bên này chốt kế hoạch, chúng ta sẽ hành động ngay. Vào đi. Thế nào, có tin gì? Đã điều tra rồi. Chìa khóa này là chìa khóa két bảo hiểm của ngân hàng Thông Lợi, của Mỹ Đường Tông Liên. Vẫn còn một két bảo hiểm ở ngân hàng Thông Lợi à? Việc cơ bản là vậy. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ ngân hàng Thông Lợi vì muốn bảo vệ thông tin cá nhân của khách không ghi chép tên khách. Tất cả các bảo hiểm đều dùng các mã số để phân biệt. Cho nên nếu không biết mã số, sẽ rất khó để chúng ta tìm ra các bảo hiểm của Đường Tông Liên. Vậy, có thể nghe ngóng được thông tin từ nội bộ ngân hàng không? Tôi đã thử rồi. Bởi vì không cho phép lưu tên khách, cho nên kể cả nhân viên nội bộ cũng không thể ra được chủ của két bảo hiểm là ai. Ít nhất giờ tôi có thể xác định tin tình báo còn lại của Đường Tông Liên nhất định đang ở ngân hàng Thông Lợi. Chính vì các bảo hiểm của họ có quy định như vậy, nên hắn mới yên tâm để tin tình báo ở đó. Phía Nam Kinh muốn tìm cũng không tìm được. Hơn nữa ngân hàng Thông Lợi cũng là chỗ của người Mỹ, không có mã két, chúng ta cũng chịu. Nghe lão Từ nói tin tình báo được chia làm hai. Vậy có khi nào mã két nằm trong phần tình báo kia không? Rất có khả năng là thế. Mai gọi lão Tử đến hỏi xem thế nào. Tôi hiểu. Ngoài ra tôi cảm thấy rất khó hiểu. Diệp Cẩm Đường và Hàn Đông Lân đã lấy được một nửa tin tình báo rồi. Tại sao đến tận bây giờ vẫn chưa thấy hành động gì? Hàn Đông Lân, từ sau khi tòa soạn bị niêm phong, thế lực kém hơn trước rất nhiều. Diệp Cẩm Đường rời khỏi vùng Sở Lương, cũng chẳng tổ chức được hành động hiệu quả gì. Cho nên tôi cho rằng, cho dù chúng có biết kế hoạch vận chuyển của chúng ta, nhưng đối với chúng ta mà nói cũng chẳng có tác dụng gì. Vẫn phải tiếp tục đi bắt chúng lại. Đặt là Diệp Cẩm Đường, cho dù hắn có lấy được tin tình báo hay không, chỉ cần hắn còn tồn tại là đã đủ uy hiếp chúng ta rồi. Chuyện của Diệp Cẩm Đường có thể hỏi lão Từ, bởi vì hai người đó thuộc cùng một nhóm hành động. Nếu không chừng sẽ có cách gì hay. Cũng được. Tôi xin giới thiệu, đây là đồng chí Tôn Hoài Quân ở cục đường sắt Thượng Hải. Đây là đồng chí Á Nam. Xin chào mọi người, ngồi xuống đi, mời ngồi.
Lão Tôn, tình hình thế nào anh cũng nắm đại khái rồi. Phía đường sắt anh quen, anh giới thiệu tình hình đi. Xem chúng ta nên giải quyết chuyện điều động thế nào được. Vì tàu chấp hành nhiệm vụ ngày mai là tàu quân đội, cho nên phòng quản lý ở đó có thể trực tiếp dùng điện thoại truyền lệnh điều động đến các nhân viên trực ban. Vậy cũng tức là chúng ta chỉ cần khống chế phòng quản lý là có thể chỉ huy việc điều động trực ban ở các trạm gác được. Trên bản đồ hành trình, họ sẽ sắp xếp kế hoạch di chuyển của các chuyến tàu trong 3-4 tiếng tới. Nhưng nếu gặp tình huống đặc biệt và tàu nhiệm vụ đặc biệt, có thể thu gọn lại trong 1 tiếng đồng hồ, thậm chí là ngắn hơn nữa. Vậy tức là nếu chúng ta muốn đổi hướng đi của tàu thì chỉ cần làm trước 1 tiếng, báo phía tiền tuyến là được, không sai. Không được. Thời gian quá dài, chúng ta không thể cho chúng thời gian phản ứng. Lão Tôn, việc đổi tuyến đường tính từ lúc nhận được lệnh cho tới khi hoàn thành cần bao lâu? Khoảng 5 phút. Cho nên khi chuyến tàu đó cách Hợp Bì khoảng 15 phút, chúng ta bắt buộc phải khống chế phòng quản lý, hoàn thành truyền khẩu lệnh được. Phải rồi. Lúc trước ở gần nhà kho Xương Tường có một trạm nghỉ, đã bị bỏ không rồi. Mọi người có thể dùng chỗ này làm trung tâm chỉ huy tạm thời được. Chúng ta sẽ chọn chỗ đó làm nơi chuẩn bị hành động và ứng phó vấn đề. Giờ tôi sẽ đi sắp xếp ngay được. Vậy chúng ta làm theo kế hoạch này đi. Lão Trần, anh báo cho Diệp Cẩm Đường, bảo cậu ấy ngày mai hành động cùng chúng ta rõ. Chúng tôi đã xử lý lại thông tin chuyến tàu thu được lúc trước, nhưng về mặt thời gian thì không thể xác định được. Tôi đã gọi một người bạn của tôi đến. Người này làm việc ở phòng quản lý tổng phân cục đường sắt. Có vấn đề gì chúng ta có thể hỏi cậu ấy. Ông chủ, ông đang lo lắng gì vậy? Tôi đang nghĩ chuyện chúng ta nghe lén Watanabe bị hắn phát hiện rồi, thì đúng ra hắn nổi giận đùng đùng tính sổ với tôi. Nhưng bây giờ vẫn chưa đến. Nói chung là cũng đã muộn rồi. Rốt cuộc trong lòng hắn đang nghĩ cái gì chứ? Tôi cũng đang suy nghĩ. Cuộc bao giờ Watanabe mới nhận ra chúng ta đang nghe lén hắn? Tin tình báo chúng ta lấy được từ chỗ hắn bây giờ có bao nhiêu phần là thật và bao nhiêu phần là làm giả? Đợi lát nữa bạn anh đến là biết. Chuyến tàu này rốt cuộc có phải là cái bẫy của Watanabe không? Lão gia, có một người họ Thẩm nó muốn gặp ngài và lão Từ. Mau mời vào. Xin mời. Chào cậu, xin chào ông chủ Phùng ông chủ. Đây là bạn của tôi, lão Thẩm ở phòng quản lý phân cục đường sắt. Xin chào ông chủ Phùng, mời ngồi, cảm ơn. Được rồi, làm phiền anh rồi, đừng khách khí ông chủ Phùng. Tôi và lão Từ đã có giao tình nhiều năm phải. Tôi cũng biết được đại khái về tình hình của các cần gì ông cứ nói thẳng là được. Tôi chỉ muốn phiền anh xác nhận lại xem có phải thực sự có chuyện. Quân Nhật vận chuyển đồ đi 2 tuần trước. Người Nhật đã bắt đầu bí mật vận chuyển vật tư rồi. Mặc dù cụ thể là vận chuyển cái gì thì tôi không biết, nhưng từ ghi chép điều động thì ngày nào họ cũng có tàu quân đội xuất phát. Đây là ghi chép điều động của phân cục đường sắt chúng tôi 2 tuần nay, ông xem đi. Về chuyến tàu này, họ có nói cho các anh thời gian cụ thể mà mã số chuyến không? Họ sẽ báo, nhưng thông thường là báo dưới dạng mã số. Vì nhiệm vụ của họ đặc biệt và họ có hệ thống điều động độc lập, cho nên rất khó biết được thời gian cụ thể. Ví dụ như những tài liệu này, nói thật, chẳng qua chỉ là một số văn kiện ghi chép lịch sử mà thôi. Vậy cậu có biết kế hoạch lần này của họ bao giờ ngừng không? Theo tình hình tôi biết, trong mấy ngày này nhiệm vụ của họ sẽ kết thúc. Cho nên các ông biết được kế hoạch vào lúc này thật sự có hơi quá muộn rồi. Vậy cũng có nghĩa là trong mấy ngày này vẫn có tàu đi. Có ngày nào cũng có tàu quân đội đi. Vậy anh có biết tàu đi từ đâu không? Đây mặc dù là bí mật quân sự, nhưng về mặt điều động, họ vận chuyển vật tư từ kho Xương Tường. Chỗ này hẳn là điểm xuất phát tàu. Nhà kho Xương Tường đó là một nhà kho đồ vật may Nhật. Đường sắt có thể vào thẳng khu vực kho.
Đúng vậy, tình hình tôi biết đại khái là vậy. Tin tức phía Nhật Bản thật sự rất khó biết được. Tôi cũng chỉ biết được tình hình đại khái từ các ghi chép điều động này thôi. Vậy anh có biết những trạm dừng cuối của tàu quân sự? Không, có lẽ chúng ta có thể dựa vào các trạm này tính ra điểm tập kết của họ. Cái này là rất khó. Điểm dừng cuối của tàu quân sự không cố định. Mặc dù giờ chúng tôi đã nắm được một vài tin tình báo, nhưng đối với chúng tôi mà nói, khó ở chỗ không thể xác nhận thời gian và trạm cuối. Đúng vậy, phía Nhật Bản thường xuyên đột ngột thay đổi thời gian xuất phát và trạm cuối, cho nên cho dù người làm việc điều động như chúng tôi cũng rất khó để đoán được cụ thể họ sắp xếp thế nào. Thời gian không còn sớm nữa ông chủ Phùng. Tôi phải lập tức về phòng quản. Nếu có gì mới tôi sẽ liên lạc với lão Từ. Cảm ơn, đừng khách khí. Tạm biệt, mời anh tạm biệt. Ông chủ, tiếp theo chúng ta nên hành động thế nào? Có lẽ là muộn mất rồi, nhưng nếu còn 2 hôm nữa, tôi thấy vẫn có thể thử, ít nhất có thể đả kích Watanabe. Nhưng chúng ta không rõ thời gian hành động cụ thể của họ. Ngày mai anh cho người đến nhà kho xương Từ một chuyến, nắm bắt cơ hội cuối cùng. 2 tuần này kế hoạch vận chuyển của chúng rất thuận lợi. Có lẽ sẽ lơ là cảnh giác. Chúng ta sẽ viết mấy bài về chuyến tàu quân sự cuối cùng này được. Ngày mai tôi sẽ đưa người đến nhà kho xương tường được. Alo. Sao rồi, chuẩn bị xong cả rồi chứ? Theo yêu cầu của anh chuẩn bị xong rồi. Bộ điện thoại kia sẽ nói thẳng tới phòng quản lý. Tất cả mệnh lệnh của họ chúng ta đều nhận được. Tùng Hoài Quân đến Hồ Du chưa vừa rồi truyền tin tới. Đã tới nơi rồi. Bên phía Watanabe có thể sẽ thay đổi thời gian xuất phát. Chúng ta đợi tàu gần đến Hợp Phì hẳn ra tay. Chỉ có thể cho cậu 5 phút để chiếm phòng quản lý. Chắc chắn không? Tôi có cách các cậu phát hiện người này như thế nào. Tên họ Thẩm này có lẽ đến phòng quản lý vào khoảng 10 giờ, nhưng đến 11 giờ vẫn chưa tới. Lúc đó người của chúng ta đang ở đó đối soát tài liệu, phát hiện ghi chép điều động 2 tuần trước biến mất rồi. Cho nên phân tích, có lẽ là hắn mang ghi chép điều động đi. Người này tôi phải đích thân thẩm vấn. Anh không cần căng thẳng. Nếu anh ngoan ngoãn phối hợp, tôi đảm bảo anh sẽ không sao cả. Nhưng mà nếu anh không nói thật, hoặc cố ý che giấu điều gì, vậy thì tôi phải... Tôi biết. Tôi sẽ nói hết những gì tôi biết. Tối qua anh đã mang gì ra vậy? Là chuẩn bị dùng hình. Đừng tôi nói. Đừng dùng hình. Thưa ngài, tôi nói tôi sẽ nói hết. Tôi đã mang ghi chép điều động đi, nói rõ vào. Chính là ghi chép điều động liên quan đến việc quân sự của các anh trong 2 tuần nay. Ai hỏi anh cái đó? Tôi nói là người của lão Từ, là anh ta hỏi. Tối qua muộn như vậy, anh mang ghi chép điều động đi gặp lão Từ à? Đúng, lão Tử đưa tôi đi gặp ông chủ ông Phùng. Anh đã nói gì với họ? Tôi nói với họ về nhà kho tường xưa còn gì nữa.
Tôi còn bảo họ là họ biết tin này quá muộn rồi. Có lẽ còn 1-2 ngày nữa là các anh kết thúc tất cả nhiệm vụ vận chuyển. Ngoài những ghi chép điều động này, anh còn biết gì nữa? Thưa ngài, tôi chỉ là nhân viên điều động bình thường. Tôi thực sự chẳng biết gì cả. Thưa ngài, tôi cũng không biết họ muốn hỏi tôi những cái đó. Tôi cũng chưa từng cố ý nghe ngóng gì thưa ngài. Tôi còn có mẹ và con nhỏ. Tha cho tôi đi. Tha cho tôi đi thưa ngài, tha cho tôi. Tha cho tôi thật sự chẳng biết gì cả. Tôi thật sự chẳng biết gì cả. Tha cho tôi đi. Mau cho người đi nhà kho Tường Xương đi. Có lẽ người của Phùng Sở Lương đã qua đó tìm hiểu tình hình tà quân sự rồi. Anh bảo hôm nay bọn chúng có hành động gì không? Khả năng không cao. Phùng Sở Lương chỉ có một đêm để chuẩn bị thôi. Hôm nay chắc sẽ không hành động. Chúng ta còn mấy chuyến tàu chuyển hàng cần đi nữa. Chỉ còn một thôi, còn lại thì ở chuyến cuối ngày mai. Rất có khả năng Phùng Sở Lương sẽ tập trung vào ngày mai. Cậu lập tức đến kho đi, phải nhanh vào. Thứ nhất, phải đảm bảo xe hàng hôm nay sẽ đi. Thứ hai, tìm ra lão Từ. Tôi hiểu. Đợi đã. 2 xe hàng hôm nay bao giờ bốc được hết lên tàu? Tôi kiểm tra rồi. Nếu thuận lợi sẽ xong trước 11 giờ trưa mai. 11 giờ xong. Nửa tiếng sau cho xuất phát đi. Giờ chúng ta vẫn chưa rõ phía Phùng Sở Lương sẽ giở trò gì, cho nên xuất phát càng sớm càng có lợi. Vâng. Nhưng lão Thẩm kia thì xử lý thế nào? Hắn đã không còn tác dụng gì nữa rồi. Vâng. Đây là tất cả ghi chép điều động tàu 2 tuần nay à? Không sai. Là người của phòng quản lý phân cục đường sắt mang ra ngoài. Tôi nghĩ Phùng Sở Lương đã biết chuyện này rồi. Công việc giai đoạn trước đã kết thúc được rồi. Lúc trước chúng ta làm mọi việc đều thuận lợi, cho nên lần này cũng không thể có chút sai sót nào. Đặc biệt là việc vận chuyển mấy hôm nay, tất cả đều là đồ dùng tiền tuyến cần gấp. Tuyệt đối không để xảy ra bất kỳ vấn đề nào. Tôi đã cho người đến nhà kho rồi. Bắt buộc phải đảm bảo chuyến tàu này xuất phát an toàn. Phải chú ý hành động từ phía Phùng Sở Lương. Giống như anh nói đó, giờ hắn ở Tô Giới càng ngày càng không đứng vững nổi, cho nên hắn phải lấy được gì đó mới có thể bàn điều kiện với chúng ta. Tôi cảm thấy số vật tư này đối với hắn mà nói, hắn không có điều kiện lấy được. Cho dù hắn muốn ra tay thì nhất định cũng chỉ là muốn làm lỡ kế hoạch hành động của chúng ta thôi. Có thể cho hắn nhiều thời gian hơn để lấy phần tin tình báo còn lại của Đường Tông Niên. Kế hoạch dấu cộng không thể có tí sai sót nào. Mỗi một sự lơ là đều sẽ tạo thành ảnh hưởng to lớn lên toàn bộ kế hoạch. Cho nên lần này quân bộ quyết định đánh một trận hủy diệt chiến khu Trung Quốc, triệt để dẫm nát ý định phản kháng của chính phủ Trùng Khánh. Như vậy chúng ta có thể dồn sức vào Đông Bắc và cả khu vực Đông Nam Á. Tôi hiểu rồi. Kế hoạch hành động lần này ảnh hưởng đến việc xây dựng chiến lược ở toàn Đông Nam Á. Tuyệt đối không được có bất kỳ sai sót gì. Tôi sẽ dốc hết sức mình. Hôm nay chúng ta sẽ phải tấn công văn phòng chủ tịch ở Hoàng Sơn của Tưởng Giới. Thạch Anh cũng phải tung ra một vài thông tin bất lợi. Với Phùng Sở Lương như vậy sẽ có thể khống chế chúng thật chặt chẽ. Rõ. Anh bảo từ hôm qua tới tận bây giờ Lão Thẩm chưa xuất hiện. Tôi cảm thấy hình như xảy ra chuyện rồi. Phía cục đường sắt cũng không có tin tức. À không có. Cậu ấy cũng không về nhà. Có phải Watabe đã phát hiện gì rồi không? Lần này chúng ta đừng động vào chuyến tàu đó nữa. Tạm thời cứ đến nhà kho nghe ngóng tin tức trước, làm rõ xem đích đến của chúng lần này là ở đâu.
Như vậy ít nhất có thể phân tích ra được điểm tập kết của quân Nhật. Hình như chúng bốc hàng xong rồi. Có phải sắp xuất phát không? Không sớm như vậy đâu. Thế này đi, chúng ta nghe ngóng xem rốt cuộc tàu của chúng đi đâu rồi được đi. Đứng yên. Chuyện này đưa hắn đi rõ, đi mau, đi mau. Vào đi. Đưa hắn sang phòng bên cạnh đi dân. Sao ông tìm được chỗ này? Lão tự ông là người làm việc cho chúng tôi. Tôi sẽ không giết ông đâu. Ông nghĩ chỉ với mấy câu nói của lão Thẩm mà đã bày trò với tàu quân đội được à? Lão Thẩm sao rồi? Hắn bị ông hại chết rồi. Nhưng ông làm vậy cũng đúng. Ít nhất Phùng Sở Lương nghĩ ông vẫn luôn làm việc nghiêm túc bán mạng cho ông ta. Lão Từ, chuyện này tôi muốn hỏi ông ngoài chiếc chìa khóa đó. Phùng Sở Lương có biết mã két hay không? Lúc tôi nói rồi, ông ấy chỉ đưa tôi một chiếc chìa khóa, bảo tôi đi đánh chìa. Những cái khác thì không nói gì. Vậy mã két sắt bảo hiểm có khi nào nằm trong phần tình báo trước không? Cái này thì tôi thật sự không biết nói thật. Trong tay Phùng Sở Lương căn bản cũng chẳng có tin tình báo gì. Cái đó nằm trong tay của Diệp Cẩm Đường và Hàn Đông Lân. Có tìm ra được Diệp Cẩm Đường không? Các anh còn không tìm được thì tôi biết đi đâu mà tìm. Các ông không có cách nào liên lạc gấp à? Cái này cậu ấy có nhìn thấy ám hiệu của chúng tôi thì cũng không tìm đâu. Chúng tôi thử mấy lần rồi, cũng không biết Diệp Cẩm Đường bị làm sao. Vừa không quay lại nghe lệnh mà lại còn chống đối chúng tôi nữa. Các ông không còn cách gì khác nữa à lão Từ? Trừ khi con gái của Phùng Sở Lương. Có khi cô ta gặp được Diệp Cẩm Đường đấy. Ông đang nói đến Phùng Vũ Phi à? Đúng. Vũ Phi vẫn luôn yêu Diệp Cẩm Đường. Bọn chúng có gặp riêng mấy lần đó. Nếu Phùng Vũ Phi ra mặt, có lẽ Diệp Cẩm Đường sẽ xuất hiện. Có cách nào lợi dụng Phùng Vũ Phi không? Cái này phải đợi cơ hội được, tôi có thể đợi. Một khi có tin tức bắt buộc phải nói với tôi ngay. Lão Từ, nếu anh Watane chưa hẹn gì với ông thì tôi sẽ nói riêng với ông. Chắc ông cũng biết Phùng Sở Lương đã phất lên thế nào. Ông ta đã dựa vào cái gì để có được ngày hôm nay? Lúc trước hắn giao dịch với chúng tôi để có được tất cả. Vậy tại sao ông không thể có? Chúng tôi có thể để được Phùng Sở Lương lên, thì tại sao Wadabe lại không thể cho ông cơ hội? Bây giờ đối với ông mà nói chính là cơ hội tốt nhất. Phùng Sở Lương đã tự lao vào đường cùng rồi. Tại sao các ông vẫn phải chết chung chứ? Tôi thấy việc Phùng Sở Lương làm được, lão Từ ông còn có thể làm tốt hơn. Ông ta chỉ luôn nghĩ cho bản thân. Vậy tại sao ông không nghĩ cho mình một chút? Thế giới này vốn là một trò chơi. Chỉ cần biết luật chơi, ai biết cách sinh tồn người đó sẽ sống tốt hơn. Lão Từ ông nhìn cho kỹ đi Tô. Với bây giờ và lúc trước không còn giống nhau nữa. Thứ tự mới sắp được thiết lập rồi. Chẳng lẽ ông không cảm thấy đây là một cơ hội rất tốt sao?
Tối hôm nay, có lẽ các ông sẽ nhận được một thông tin quan trọng liên quan đến tiền đồ của Phùng Sở Lương. Lời này nên nói sao thì phải trông vào ông rồi. Một câu nói của ông có thể cứu Phùng Sở Lương, nhưng cũng có thể khiến Phùng Sở Lương từ nay không còn chỗ đứng ở trong quân thống nữa. Vậy anh bảo tôi nên làm thế nào? Buổi tối đến câu lạc bộ Hồng Tước tìm tôi. Về đi. Nói cho Phùng Sở Lương tao đã đi rồi. Nhiệm vụ kết thúc sớm hơn dự định. Anh Hasano, anh tới rồi. Sắp xếp lái tà tới đâu rồi? Tôi đã liên hệ với họ rồi, họ sẽ tới ngay. Gọi hết lái tà tới đây đi, tôi muốn chọn ở đây. Dạ được, tôi sẽ liên lạc ngay. Alo, đây là phòng quản lý. Gọi hết những lái tàu được chọn hôm nay tới đi. Đừng hỏi tại sao, nhanh lên được nhanh lên. Anh Asano, tôi báo rồi, họ sẽ tới ngay. Tôi muốn cho xuất phát sớm nửa tiếng. Gấp vậy sao? Có vấn đề gì không? Không vấn đề, tôi sẽ liên lạc với các trạm, bảo họ chuẩn bị ngay là được. Nhanh lên, không còn nhiều thời gian đâu, tôi sẽ làm ngay. Phòng quản lý đang liên lạc với các trạm tàu gấp. Quả nhiên bọn chúng xuất phát sớm mấy giờ 11 giờ. Chắc chắn là Watanabe vừa quyết. Phía quản lý đã thông báo đến trạm Nam Tường rồi, đang xác nhận thời gian đến các trạm. Khung Sơn 12 giờ 40. Tô Châu 13 giờ 45. Hợp Phì tuyên báo 4 giờ sáng. Tàu xuất phát. Đã xác nhận tàu xuất phát rồi, phía nhà kho thế nào? Còn một tiểu đội quân Nhật, chỉ cần tàu xuất phát, nhiệm vụ của họ cũng được hoàn thành. Ở đó sẽ không có quá nhiều người đâu, cậu ra ngoài tiếp tục quan sát đi được. Chúng phải đợi đến 3 giờ 45 sáng. Chiếm phòng quản lý 3 giờ 50, tôi sẽ ra chỉ thị thay đổi tuyến đường ở Hợp Phì. Tôi hiểu rồi, cái gì tao đi trước rồi. Đúng vậy, khi chúng tôi đến nhà kho thì chúng đã bốc hàng xong rồi. Theo như ghi chép lão Thẩm đưa thì thông thường bọn chúng sẽ xuất phát vào buổi chiều, nhưng hôm nay họ lại đi sớm đến 4 tiếng đồng hồ. Có phải bọn chúng phát hiện ra gì rồi không cái này? Không sao, anh nói đi. Vừa rồi tôi nghe ngóng được lão ta bị Watanabe giết xác xuống sông Tô Châu rồi. Có lẽ lão Thẩm đã nói chuyện của chúng ta. Rất có khả năng là vậy. Cho nên Watanabe muốn phòng vạn nhất đã thay đổi kế hoạch gấp. Ngày mai
Ngày mai vẫn còn một chuyến cuối nữa đúng không? Nếu Warner thật sự đã biết chuyện này thì chúng ta tạm thời hủy hành động. Lúc này không cần thiết phải chống đối Watanabe. Chuyến tàu ngày mai đã bị hủy rồi. Xem ra lần này chúng ta không thua được gì cả. Được. Tôi biết rồi, tôi hiểu, tạm biệt. Tàu xuất phát rồi à? Đã xuất phát sớm, đồ đã được kiểm tra, không vấn đề gì. Để đảm bảo chuyến cuối ngày mai an toàn, chúng tôi cũng đã chuyển trước 4 xe hàng ngày mai cần chuyển đi rồi. Xuất phát an toàn là tốt. Rất tốt, phải rồi. Quả nhiên Phùng Sở Lương nhằm vào chuyến tàu này. Tôi đã bắt được lão Từ ở bên ngoài nhà kho xương tường. Hắn đâu rồi? Tôi cho ông ta về rồi. Nhưng mà tôi bảo ông ta truyền tin giả cho Phùng Sở Lương. Ông ta còn nói cho tôi một tin rất quan trọng. Tin gì? Giờ người duy nhất liên lạc được với Diệp Cẩm Đường chỉ có con gái của Phùng Sở Lương, Phùng Vũ Phi. Chỉ cần cô ta muốn gặp Diệp Cẩm Đường, Cẩm Đường sẽ xuất hiện. Rất tốt, tiếp tục để mắt tới Phùng Vũ Phi. Vâng. Hôm nay sẽ nhanh chóng có một quả bom lớn rơi vào đầu Phùng Sở Lương. Xem ông ta còn cố được đến bao giờ. Tôi đang đợi xem kịch hay đấy. Alo, là tôi. Kết quả thế nào? Tôi biết rồi. Trưởng ban sao vậy? Vừa rồi chúng ta đã tấn công văn phòng chủ tịch Hoàng Sơn của Tưởng Giới Thạch. Vậy kết quả thế nào bây giờ vẫn chưa rõ. Tôi phải đợi điện thoại của Trung tướng Kagesuke. Alo, ai đấy? Là tôi đây. Sao lại như vậy được? Vậy quỷ tọa? Lão板，把门关上。哎，出什么事了？华山关里被日军空袭，当时委员长正在开军事会议。委员长没事吧？炸弹就落在防空洞门前，幸好逃过一劫。这日军怎么会知道黄山关底的具体位置？而且是在召开军事会议的时候来轰炸。上面要求调查，因为银佐现在人就在上海，他们认为这件事跟银佐有关。这事儿你多派些人去查。是，上面只给2天时间。日军开始轰炸重庆，那就表示有大规模的行动开始，抓紧时间。是。日军一系列的动作让冯楚良有些意外，事态的发展已经脱离了自己的掌控。更让他担心的是，渡边已经觉察到了他的监听行动，并故意给他设下了圈套。Alo, xin chào. Xin đợi một chút tiểu thư, tiểu thư. Tiểu thư sao vậy? Có điện thoại của cháu. Cháu biết rồi. Cảm ơn. Alo, xin hỏi ai vậy? Sơ Trần đây, Sơ Trần. Chào cô. Không ngờ cô lại gọi điện đến. Vũ Phi à, lúc trước cháu nói sắp ra nước ngoài, nhưng vẫn chưa đặt vé thuyền. Vừa hay cô có người bạn vốn định ngày kia đi Hương Cảng, nhưng giờ có việc không đi được nữa, cho nên muốn nhượng vé.
Cháu có cần không vé tàu ngày kia à? Đúng vậy, đúng là hơi gấp. Sơ Trần, cháu lấy vé này.